Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ đi tiếp về cái phần thiết kế bao bì nhãn mác, và trong cái bao bì nhãn mác thì thường thường nó sẽ sinh ra những cái hệ thống về theo bộ. Và các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ ví dụ cho các bạn xem nhá. Ví dụ chúng ta chọn là file, chúng ta chọn vào một cái plate này, sau đó thì chúng ta sẽ chọn một cái ảnh. Thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là trong một cái bao bì nhãn mác như thế này, thì ở đây sau khi thiết kế xong nó dàn trên mặt phẳng như thế này, đúng chính xác là nó in nhầy luôn, nó phẳng từng nhầy này, các bạn thấy chưa? Và sau khi in xong thì người ta sẽ dùng cái con dao cắt, người ta cắt ra và người ta sẽ đưa cho cái người gập hộp gia công, gập lại, sau đó thì người ta sẽ dán xong nó đóng thành sản phẩm bên trong vào. Thì trong đây người ta có cái bao bì bên ngoài này, các bạn sẽ nhìn thấy ở đây mặt trước và mặt sau khá là giống nhau, mọi người nhìn thấy chưa? Mặt trước mặt sau khá giống nhau nhá. Và trên đây các bạn sẽ nhìn thấy có những cái tư duy rất là quan trọng, ví dụ như là sức khỏe vàng. Và phần thứ hai nó có biểu tượng của GMP. Đây là một trong những cái được gọi là kiểm định về chất lượng. Đây là thực phẩm chức năng nhá. Đây không phải thuốc nhá, các bạn nhớ nhá. Thuốc thì nó sẽ có xét nghiệm lâm sàng trên cái bao bì đấy. Còn nó là giá trị về thực phẩm chức năng thì nó sẽ có giá trị như này. Tiêu chuẩn quốc tế thì chúng ta sẽ chọn như thế. Và trên một cái bao bì chúng ta chuẩn bị rất là nhiều thứ. Thứ nhất là các bạn sẽ phải xin được cái nội dung là logo. Các bạn có nhìn logo chưa? Nếu khách hàng không có logo thì xin nói cho các bạn biết là các bạn đồ lại là cái chắc nhá, chứ không bao giờ được quyền dùng ảnh nhá. Ảnh mà nó xấu quá mà in trên bao bì nhãn mác thì nó sẽ bị nhòe. Phần thứ hai, các bạn sẽ nhìn thấy là khi mà làm cho một chủ đề thì người ta xác định là cái phông chữ nó phù hợp với nó, ví dụ như là Atiso. Tiếp theo là cái tiêu chí của nó là cái này là loại gì, ví dụ vàng gold, sau đó thì nó sẽ có mát gan, lợi tiểu, nhuận tràng, xong rồi tăng cường sức khỏe đấy, và cái này rất là tốt cho trẻ em thường thường. Và nó sẽ có là bao bì bên trong. Và thứ hai là người ta sẽ có một cái giấy hướng dẫn sử dụng, người ta có thể thiết kế bên trong như thế này. Và tiếp theo là đây là những cái thiết kế về cái ống, các bạn nhìn thấy 20 ống gồm 10 ml, nhìn thấy chưa? Và nếu mà ví dụ như các bạn này làm về cà phê thì các bạn nhớ là thiết kế hộp xong rồi bạn phải thiết kế cái nhãn mác bên trong nữa nhá. Nhìn này, và ở dưới đây thì người ta có hai loại như sau. Trên nhá, thành phần này, nhìn thấy chưa? Mọi người lưu ý này, thành phần xuống dòng. Thành phần, cách dùng, công dụng và đối tượng sử dụng. Thì những cái này là tiêu đề, còn cái mô tả của nó thì sẽ dùng chữ thường. Tiêu đề chữ in và to hơn, còn mô tả thì sẽ là chữ bé hơn, nhớ nhá. Và trước khi mà chúng ta in xong thì các bạn sẽ phải nhìn đen trắng để xem là chữ có đọc được không, bởi vì có rất nhiều bạn thiết kế bao bì nhãn mác xong chữ thì không nhìn được, rất là đáng tiếc, bởi vì là chúng ta không trải nghiệm được cái điều này mà chúng ta quyết định là thấy nó đẹp, chúng ta phóng to nhìn được, nhưng mà thực tế là in ra thì kích thước nó bé quá, nó không nhìn được. Chính vậy mà co chữ bằng bao nhiêu thì nó phải có quy định, chứ không phải là chúng ta cứ cho tùy biến được nhá. Thấp nhất thì cũng không bao giờ dưới 5 được nhá. Nào, tiếp tục là các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ đi theo hai cái tông màu cho các bạn là xanh. Atiso của chúng ta phải tìm về cái tư liệu, chắc chắn là chúng ta sẽ tìm thứ nhất là gì, phông chữ, thứ hai nội dung, thứ ba hình ảnh. Và hình ảnh đây thì nó sẽ có biểu tượng Atiso và một đứa trẻ con, để cho hướng cho người dùng là ra ngoài người ta xếp trên kệ phát người ta nhìn cái này là trẻ con rồi, lấy về cho trẻ con uống. Các bạn hiểu cái này chưa? Ví dụ nếu mà dành cho người già thì chúng ta sẽ tìm những người già, chúng ta sẽ tìm, nếu người trẻ thì tìm người trẻ. Và bởi vì là cái này chính là hướng về cái tập khách hàng của mình khi mà chúng ta làm offline. Có nghĩa là offline có nghĩa là được xếp trên kệ rồi thì người ta nhìn người ta biết ngay, người ta quảng cáo người ta biết ngay, chứ chả có ai mà đi làm Atiso như này tự nhiên lại những người lớn tuổi vào đây mua cái này ạ, đúng không ạ? Việt Nam làm rất kỹ và tất cả những sản phẩm của chúng ta tùy theo tính chất, nhưng đây là một trong những cái cách sử dụng bằng hình ảnh. Có nghĩa là Atiso này là làm bằng hình ảnh nhé, các bạn nhìn nha, đúng cái quả Atiso của chúng ta nhá, bông hoa Atiso của chúng ta, bạn nhìn chưa? Người ta lấy nguyên cái hình đấy, người ta đưa vào và sắp xếp làm sao cho bố cục nó đẹp, tạo hình cho nó đẹp, chứ người ta không dùng cái kiểu như là vẽ màu nước để tạo ra nhá. Ví dụ nếu mà bạn làm mứt khô thì người ta có thể dùng theo phong cách là màu nước được, vẽ bằng nét được, nhưng đối với người bình thường thì nhớ một điều rằng cứ hình ảnh thật mà chơi, nó rất là dễ gần gũi với cái cách nhìn của khách hàng nha. Rồi, vậy thì khi mà bắt đầu được cái điều đấy thì các bạn sẽ phải chuẩn bị cho tôi những cái việc như sau. Thứ nhất là các bạn sẽ đi tìm
Nhìn hình ảnh của lá gan chưa? Tìm thôi, và chúng ta chỉ lấy cái bên trái rồi, còn cái bên phải thì chúng ta không lấy, bởi vì bên này là khỏe và bên này là yếu. Các bạn hiểu cái này chưa? Và tất nhiên chúng ta tải về. Phần thứ hai nữa là chúng ta sẽ kiếm một cái artiso, đúng không? Và tiếp theo nữa là chúng ta sẽ kiếm một cái hình ảnh của một cái gì đây này, các bạn nhìn đấy, ở đây là một cái đứa trẻ con. Các bạn có thể làm theo hình thức nào tùy, chúng ta có thể cắt, chúng ta có thể làm gì đó tùy nhá. Ở đây này các bạn nhìn chưa? Đấy, chúng ta có cắt đây. Nếu trong trường hợp nếu mà làm cho người Việt Nam thì chắc chắn là sẽ có những cái buổi chụp ảnh, tìm một cái người mẫu và chụp ảnh, cái điều đấy đưa lên cũng được, hiểu không ạ? Rồi thì các bạn nhìn này, và tất cả những cái giá trị như này thì chúng ta sẽ nên mua bản quyền. Ví dụ hình ảnh chúng ta nên bản quyền, bởi vì tránh trường hợp là khi mình sử dụng xong rồi thì có những người ta yêu cầu tại sao bạn lại dùng ảnh của con tôi hoặc ảnh ở đâu đấy thì nó rất là phiền, đúng không ạ? Tốt nhất là bạn sẽ phải chụp ảnh và có bản quyền thì tốt nhất nhá. Và nhiệm vụ của chúng ta là chúng ta sẽ dàn, thì cái công việc đầu tiên dàn thì chúng ta sẽ nhìn thấy này, đây này. Đối với người bình thường thì người ta sẽ lấy một cái thước kẻ ra, người ta đo từ đây cho đến đây, từ đây cho đến đây và từ đây cho đến đây bằng bao nhiêu cm. Nhưng theo thông lệ bình thường thì đầu tiên tôi sẽ dựng được cái mặt trước là mặt quan trọng, bởi vì nó quyết định được cái đẹp xấu và quyết định khách hàng có lấy được không là do cái này. Và cái này sau khi đánh xong thì bạn hãy đánh cái transform cho tôi và kích thước chiều ngang bao nhiêu, chiều cao bao nhiêu, rõ ràng nhé, không sai lệch từ đâu ạ, chứ không phải từ bịa. Và các bạn cũng nhớ cho tôi là giữa những cái khoảng không như này thì các bạn nên trừ cho tôi một giá trị, một ni, nhìn chỗ khe giữa như này chưa, miếng này với miếng kia. Các bạn biết là cái giấy người gập vào thì bao giờ người ta phải chỉ chừa đến một ni, như vậy thì người ta gập thì cái hộp nó vuông được. Chứ có nhiều người mà làm đúng chính xác khít vào như này thì tòi nha. Và nguyên tắc là thiết kế không có gì, không có viền. Các bạn lưu ý cho tôi, thiết kế không có viền nên tạm thời tôi sẽ để ra ngoài này và tôi dùng phím Y, tôi chỉ vào đây lấy màu của người ta luôn. Và đây là một trong những cái mà cách học đứng trên vai của người khổng lồ là tôi sẽ chọn đúng cái màu chuẩn của nó hơn. Thứ nhất, màu xanh lá cây này già thì không già, nhưng trẻ thì không trẻ nha. Các bạn hiểu cái màu nó đủ độ chưa? Nên chúng ta sẽ sử dụng theo màu của thương hiệu, màu của những cái người mà đã sử dụng cho cái bao bì nhãn mác này, người ta đã rất kỹ rồi thì mình có thể sử dụng, học hỏi từ cái màu của họ, được chưa? Bước thứ hai là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái chữ là chữ gì? Chữ A. Và sau khi cái chữ Edison xong thì các bạn nhớ là làm cho trẻ con thì cái phông chữ của chúng ta chắc chắn là sẽ phải liên quan đến việc làm sao béo, đúng không? Và tạm thời tôi để một cái màu trắng đã. Và sau khi màu trắng xong thì chúng ta hãy chọn một cái màu, cái phông chữ nó tròn trịa, càng tròn thì càng tốt nhé, bởi vì tôi làm cho trẻ con chứ không phải làm cho người lớn nhá, bạn hiểu không? Và phông chữ nếu mà chưa có được cái ví dụ như tiếng Việt thì bạn có thể tự chế dấu sau khi mà bạn yêu cầu, người khách người ta yêu cầu chẳng hạn, ví dụ như đây, chúng ta sẽ đi một vòng và chúng ta sẽ tìm đến cái phông chữ nào mà nó tròn nhé, tròn là tốt nhất, các bạn cứ chọn tròn cho tôi. Và phông chữ này thì tôi sẽ chọn cho nó phóng to ra, tôi sẽ chọn cho nó dày hơn nữa. Đấy, chúng ta cứ đi tìm làm sao để cho các phông chữ chúng ta tròn nhất. Còn nếu mà bạn nào đã chuẩn bị rồi thì các bạn có thể gõ thẳng trực tiếp, ví dụ như là UTM. Sau đó thì bạn tích vào đây cho tôi và chỉnh xuống dưới thôi. Bây giờ thì chúng ta sẽ tìm, nhìn nhá, phông chữ này thì không phù hợp, bởi vì thực ra nó lại không theo nguyên tắc nhiều lắm nên là nhìn nó hơi bị khó và khó đọc. Các bạn hiểu không? Không phải tất nhiên tìm ra chữ tròn rồi nhưng lại khó đọc thì chúng ta cũng không thể dùng được. Các bạn hiểu không ạ? Rồi chúng ta cứ đi một vòng, sau đó thì chúng ta sẽ tìm cái phông chữ nào nó tròn nhất có thể. Ok, chúng ta sẽ chọn đây, ví dụ phông này là phông tròn mà tôi chọn vào phông đó là bold đậm nha, nhìn thấy chưa? Và cái phông chữ này thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng là ở đây thì nó đã có cái tiêu chí là được cái này rồi, nhìn nhé, mọi người nhìn thấy chưa? Phông chữ tròn nhưng lại không đủ dày thì buộc là chúng ta phải sử dụng một chiêu thức như sau, là các bạn sẽ phải ấn vào Ctrl Shift O, tách nó này. Và sau khi Ctrl Shift O xong thì bạn phải chọn qua Object, bạn chọn vào Path và bạn chọn vào Offset Path, thì cái lúc này thì cái phông chữ nó mới tròn được như này, nhìn thấy không ạ?
nó sẽ dày lên cho các bạn, và dày như này là tôi nghĩ là nó cũng đủ độ rồi. Tôi sẽ ấn OK như này thì các bạn sẽ nhìn thấy phông chữ thôi chưa? Đấy, thế thôi. Và sau khi đã làm xong thì bắt đầu tôi sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng đó và trừ cái này đi. Và chúng ta chọn vào biểu tượng như sau. Ví dụ trong phần này ungroup ra và chúng ta sẽ tách bỏ cái này đi. Những cái phần chữ là con này thì chúng ta không dùng nữa thì chúng ta bỏ đi. Làm cho trẻ con thì màu nó phải tươi trẻ nên là chúng ta sẽ cứ đi từng bước một. Ví dụ khoảng cách này, đúng không? Chúng ta sẽ đi đây để nó có khoảng cách xa gần đúng nghĩa. Sau đó thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Đấy, nhìn thấy chưa? OK, và sau đó thì bạn tích loop ra đây, quét qua cả hai và chúng ta thu nhỏ bằng Ctrl G. Nếu tốt nữa thì bạn nhớ cho tôi một cái chữ Artiso, chúng ta sẽ đặt ở vị trí này. Và logo thì các bạn nhớ nhá, đây, Artiso. Lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng gradient. Và gradient lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái gradient đen trắng trước và chọn và cho nó một cái biểu tượng rất là màu tươi. Chúng ta tích đúc vào đây và chúng ta chọn một cái màu tươi hơn, ví dụ xanh. Và nhớ là chúng ta phải chọn màu kỹ nha. Chúng ta tích vào đây và tôi sẽ chọn màu vàng. Và tiếp theo nữa thì bên này thì tôi sẽ để màu xanh ở giữa, màu vàng thì tôi sẽ giữ phím man này. Các bạn nhớ nha, giữ phím man và tôi tích vào đây là tự khắc tôi lấy được màu, nhìn chưa? G chúng ta kéo từ trên xuống dưới để lấy được cái màu tông màu của chúng ta nó phát sáng như thế này. Đó. Sau khi đã làm xong thì chúng ta có thể dùng G và kéo ngược lại. Nếu mà chúng ta thích, chúng ta cứ kéo dần như này cho tôi, được chưa? Ở giữa thì nó sẽ là sáng, còn xung quanh nó sẽ là đậm. Và tất nhiên là chúng ta thử trên cái nền này thì các bạn nhìn chưa? Nó gặp một cái trường hợp như sau là bị một cái đó là chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl 8 nhé. Các bạn nhớ cho tôi Ctrl 8 này. Object chúng ta chọn vào Compound Path và chọn vào Ctrl 8 để nó trở thành một trước đã. Bước số 2 thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái hiệu ứng cho cái chữ này là trước khi lên tôi sẽ kéo này cho các bạn và dùng công cụ M. Tôi quét qua một nửa của chữ đi. Nhìn chưa? Đây là một trong những cái cách làm hiệu ứng chữ thôi. Chúng ta chọn vào cả hai và chúng ta sẽ dùng công cụ Shift M để quét qua đối tượng dưới để loại trừ toàn bộ tất cả những phần thừa đi. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có phần thừa rồi. Chọn 1, chọn 2 và tích vào đây để căn vào đối tượng nằm giữa nhé. Còn nếu không thì các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ chọn cái này là màu trắng. Và sau khi màu trắng thì các bạn sẽ đặt thẳng trực tiếp đối tượng lên đây cho tôi. Các bạn có thể cho nhỏ hoặc cho to tùy các bạn. Ví dụ có nhiều bạn bảo là thầy ơi nhưng mà em làm đây em muốn cho cái hình này nó nhỏ lại để cho nó đẹp hơn tí được không, thì các bạn nhìn này, Object chúng ta chọn vào phần Path và chúng ta chọn vào Offset Path. Trong trường hợp này thì tôi sẽ cho nó nhỏ lại. Đây 0.0.02 và 0.02 thì các bạn sẽ nhìn thấy nó nhỏ lại chưa? Âm nhá. Chúng ta sẽ tích vào đây âm này. Chứ có dấu trừ đằng trước này. Nhìn chưa? Và sau khi đã có dấu trừ trước xong thì bạn ấn OK cho tôi, thì lúc này tôi đã tạo ra một cái hình nó bé hơn. Tôi sẽ quét qua. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái hình miếng trắng tôi bé hơn so với cái hình bên ngoài chưa? Với cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái object và chọn vào overlay, hoặc là chúng ta sẽ gõ xuống là chọn vào rơi tầm 20% hoặc 30%, 40%. Đây này biểu tượng hình chúng ta phải làm được. Nhìn chưa? Chữ bắt đầu đã khá là bóng. Tiếp theo cái hình này thì chúng ta phải sử dụng một cái hiệu ứng cho nó khó hơn chút xíu là tạo bóng. Bằng cách nào thì các bạn sẽ nhìn thấy cái fill. Chúng ta sẽ add new fill. Add new fill là tạo ra giữa màu và viền cho nhau có thể thêm một cái giá trị, nhìn đi chưa? Nó có thể thêm viền và nó có thể thêm màu. Thì cái màu này các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu gradient thường. Và sau khi đã có màu gradient thường xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng màu nhớ. Ví dụ như chúng ta tích đúc vào đây, tôi sẽ chọn một cái màu đậm. Tích đúc vào đây, chúng ta sẽ chọn một cái màu đó là màu về chính cái màu này. Nhìn chưa? Sau khi đã chọn màu xong được đối tượng rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy trong cái add parent này của chúng ta có một cái màu, nhìn thấy không? Cái nhắc G này. Các bạn sẽ nhìn thấy đang chuyển từ màu đậm sang màu nhạt, nhìn chưa? Từ cái màu này không liên quan, màu này tôi sẽ kéo xuống dưới này, các bạn nhìn này, tôi sẽ kéo xuống dưới cho các bạn, kéo xuống dưới cái phim này thì có phải nó nằm ở dưới không?
Và sau khi làm kéo xuống dưới này thì bắt đầu tôi sẽ chọn chính cái phim này và tôi chọn vào FX. FX chính xác là giống như effect này. Các bạn hiểu không ạ? Có nghĩa là chúng ta sử dụng cái màu tôi đã cho xuống dưới rồi. Cái này là sử dụng trực tiếp bên ngoài, còn cái này là sử dụng để chúng ta sau này còn đánh được chữ được. Nếu mà các bạn biến đổi từ chữ, các bạn sẽ sổ xuống ở đây cho tôi. Lúc này các bạn sẽ chọn vào phần path và chọn vào offset path. Đầu tiên là offset path là tôi sẽ cho nó to ra đã. Ví dụ trong trường hợp này tôi sẽ nằm chuột. Đây ạ. Tại sao tôi lại cho to này? Bởi vì tí nữa sẽ nằm trên một cái nền trắng chẳng hạn. Thì nó cũng sẽ có cái hiệu ứng cho các bạn. Tôi chọn là 0.05. Và sau khi chọn vào 0.05 thì cái hình của tôi nó bé như này và tôi ấn OK. Được chưa? Đầu tiên tôi chọn vào offset path đã thành công. Bước số 2 tôi sẽ chọn vào đây, tôi lại chọn vào transform tiếp theo một lần nữa. Các bạn nhìn chưa? Ở đây nó sẽ có lệnh transform. Trong lệnh transform của chúng ta thì nó sẽ có lệnh là xô lệch sang phải và xô lệch sang trái. Ví dụ đây. Các bạn sẽ tích vào đây cho tôi 5 chuột. Ví dụ 0.002. Sau đó thì các bạn sẽ nhìn lên tích vào đây một cái. Rồi cái này thì tôi copy Ctrl C và tôi copy xuống đây luôn là xô lệch xuống dưới luôn. Và sau khi xô lệch xuống dưới thì tôi đánh số lượng ra. Thì các bạn có nhìn thấy lúc này tôi đã có một cái chữ nó bóng như này. Đó, xong rồi. Và sau khi đã chọn chữ bóng xong thì các bạn nhớ là tôi đang vẫn ở gradient này, bạn có thể thay đổi hướng gradient, nhìn thấy chưa? Thay đổi hướng gradient rất là dễ. Nhìn chưa? Và sau khi đã làm xong thì lúc này chúng ta đã có một cái chữ, và cái chữ này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi tích ra ngoài cho các bạn xem. Chữ này tôi đã làm dùng xong hiệu ứng. Và chúng ta sẽ quét qua đây. Nhìn thấy chữ này của tôi chưa? Rồi sau khi đã là chữ xong thì bây giờ chúng ta lại tiếp tục làm thêm một cái hiệu ứng nữa cho nó, đó là gì? Chúng ta chọn vào appearance và cái phần bên trên là fill này chúng ta sẽ chọn cho nó một cái effect. Chúng ta chọn vào style và chúng ta chọn vào inner ground là bóng bên trong. Thì cái bóng bên trong này tôi sẽ chọn cho nó cái opacity là 100. Độ lan tỏa của bóng thì tôi sẽ để như này. Thấy chưa? 0.05. Và sau khi đã 0.05 xong thì các bạn nhìn này, 0.05. Và sau khi 0.05 xong thì chúng ta tích vào đây. Bóng chúng ta sẽ có cái này. Còn chúng ta 0.1. Chúng ta sẽ back lại 0.1. Và chúng ta sẽ tích vào đây. Thấy chưa? Với cái 0.1 như này thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái màu này không phải là chọn vào biểu tượng làm sáng nữa, mà nó sẽ là hòa trộn theo kiểu overlay. Overlay màu sẽ tươi xung quanh ngoài cho các bạn. Và lúc này sau khi đã làm xong thì bạn ấn OK giúp tôi, thì lúc này tôi đã có hoàn thành xong cái chữ đầu tiên. Đó. Sau khi đã có chữ đầu tiên xong thì các bạn sẽ tiếp tục đến một cái phần chữ thứ hai. Tôi phải design một cái cụm chữ. Ví dụ chúng ta có thể học hỏi theo cái cách. Ví dụ chúng ta có thể tích vào đây, chúng ta gõ ở đây. Được chưa? Và chúng ta sẽ ghi một cái chữ vào đây. Và lúc này tôi sẽ chọn một cái phông chữ UTM. UTM AVO chẳng hạn như này. Và lúc này thì các bạn có thể có nhiều cái cách thức xử lý. Ví dụ chữ thì chúng ta có thể chọn vào đây nhá. Chữ này chúng ta. Được chưa? Sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ đặt đúng bằng mép hoặc là đặt bằng chữ. Sau đó đặt bằng chữ xong thì cái phần còn lại thì tôi sẽ kéo xuống một tí nữa, tôi sẽ chọn vào đây. Rồi sau khi đã có biểu tượng xong tôi sẽ gắn biểu tượng chữ gold nó nằm ở vị trí này. Và tôi nghĩ rằng là tôi sẽ kéo cho nó ra để nó có thể bằng cái chữ S và chữ O. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong tổng quan về cái biểu tượng chữ thì cái chữ này của chúng ta sẽ để một cái màu trắng. Sau đó thì chúng ta sẽ vẽ một cái biểu tượng về một cái hình chữ nhật. Và tôi sẽ chọn cho nó một cái vị trí từ đây đến đây. Chúng ta sẽ cố gắng làm sao đặt đúng bằng những cái mép này và chúng ta sẽ cho xuống dưới này, cho lên trên một nấc này, để cho xuống dưới tất cả này. Chữ của chúng ta là màu trắng rồi thì chữ này tạm thời tôi để màu vàng để cho các bạn nhìn, được chưa?
Sau khi đã chọn xong thì chọn 1, chọn 2, chúng ta cho cái thu nhỏ cái chữ này lại một tí nữa, 18 tôi sẽ chọn xuống rơi tầm khoảng 10, 17, 16. Chọn 1, chọn 2 và chúng ta tích vào đây tầm đối tượng vào giữa đối tượng nhau, nhìn thấy chưa? Chúng ta tích và chọn vào giữa. Và sau khi chọn vào xong thì chúng ta sẽ làm cho nó mềm mại hơn bằng cách chúng ta tích vào những vị trí góc để trang trí cho cái miếng hình của chúng ta nó đẹp hơn. Nha. Và chúng ta có thể chọn 1 này, giữ shift, chọn 2 này. Sau đó là vo góc như này thì nó sẽ đẹp hơn này. Rồi, sau khi đã làm xong cái vị trí này tôi thu nhỏ xuống thì cái chữ này tôi dùng phím Y ngắn tôi copy vào đây. Và nhớ là sẽ phải bằng mép nhá. Bạn nhớ nha, chọn 1, chọn 2 và tôi tích vào đây để tôi bằng mép vào phần phía dưới của line. Được chưa? Rồi, bây giờ thì cái phần chữ này thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O. Chúng ta mở một cái biểu tượng goal của chúng ta lên. Ví dụ như tôi có một cái biểu tượng goal như thế này. Sau khi chọn xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái vàng goal thôi. Mình chọn vào đây Ctrl C, sau đó sang bên này và Ctrl V. Được chưa? Dùng cái này Y ngắn chọn vào đây. Sau khi đã chọn ra biểu tượng xong thì bạn xóa cái này đi, không cần nữa. Thì cái này, chữ này của chúng ta buộc là chúng ta phải sử dụng thêm cái tiêu chí là về bóng. Còn nếu không có bóng thì chúng ta sẽ không đứng được trên nền này đâu ạ. Được chưa? Các bạn có thể ấn vào Ctrl C, Ctrl B và Ctrl C, Ctrl B xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu nâu đậm. Cái màu nâu đậm này các bạn sẽ chọn Effect, bạn chọn vào Blur và chọn vào Gaussian Blur để nó nhòe đây. Mình nhớ nhá, tại vì tôi đang chọn cùng tông. Nhìn chưa? Và sau khi tôi đã chọn xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái tiêu chí nào, ví dụ chúng ta đặt overlay có được không, chúng ta đặt multi có được không, chúng ta đặt vào corner được không, corner burn được không, nhìn chưa? Đấy, thì các bạn sẽ phải ngồi tiêu chí cái này cho tôi. Và phần thứ hai, cái nét này tôi cần phải xử lý thêm một công đoạn nữa. Ví dụ nha, cái bóng này các bạn nhìn chưa, tôi sẽ chọn vào multi đi, sau đó thì tôi sẽ giảm thiểu cái này xuống 50 nha. Sau khi xuống 50 xong tôi ấn vào Ctrl C và Ctrl F, Ctrl C, Ctrl F là tôi ấn Shift X cái này để tôi lấy cái viền của đối tượng. Được chưa? Cái viền này bắt đầu tôi thay đổi cái thuộc tính của nó không phải là này nữa mà 90. Để lấy đường viền của chúng ta nó khác biệt đi, tôi chọn vào 0.5 để cái nét nó nhỏ hơn. Bạn nhìn thấy chưa? Và tổng quan toàn bộ cái chữ này thì tôi sẽ chọn vào phím Y ngắn và tôi chọn một cái màu chữ xanh. Đấy nha, tôi sẽ chọn một cái màu chữ xanh như này. Đấy. Tại sao tôi chọn màu chữ xanh? Bởi vì các bạn để ý chỗ này, chúng ta không phải là trên nền màu xanh đậm, được không ạ? Và sau khi đã làm xong thì bây giờ cái biểu tượng của chúng ta đã được cái cụm chữ nó đã tốt rồi thì chúng ta sẽ quét qua và thực hiện thao tác là group lại nha. Và thứ hai, cái vàng gold này chưa đủ sáng thì các bạn nhớ là in ra nó hay bị trầm đi, nên các bạn phải làm cho tôi một cái thao tác là Ctrl C và Ctrl F và hòa trộn cho nó làm sáng ảnh nhé. Đó, cái này các bạn sẽ đặt cho tôi là 86 hoặc 68 thì đấy tùy. Đó, sau khi đã làm xong thì chúng ta đã có một cái vàng gold khá là bắt mắt rồi. Cái nét này cũng thế, Ctrl C và Ctrl F và tôi sẽ chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh thì cái nét đường viền nó sẽ bắt mắt hơn. Rồi, sau khi đã làm xong tôi quét qua cả hai và tôi ấn vào Ctrl G. Ctrl G thu nhỏ lại đối tượng và đặt một vị trí. Các bạn có thể được đặt một cái vị trí nào, một là có thể căn giữa vào cái hình. Và lúc này chúng ta có thể được quyền là tạo ra những cái trang trí cho chúng ta bằng cách như sau. Một là làm đơn giản thì người ta dùng bằng đường cong, hai là dùng cong bên này, ba là đường cong như này. Đấy. Các bạn có thể là lựa chọn một cái đường cong như thế này. Nhìn chưa? Và sau khi đã đường cong này thì ở đây thì nó có một cái chữ GMP của các bạn thì các bạn có thể vẽ cong bên này hoặc vẽ cong bên này tùy các bạn. Đấy nhá. Chúng ta sẽ vẽ theo một kiểu dạng 3 đường như thế này. Tôi sẽ vẽ nhẹ cho các bạn. Sau khi đã chọn xong một xong thì tôi sẽ vẽ thêm một cái hình số 2. Và hình số 2 tôi sẽ có một cái hình như thế này. Bạn có thể cho nó cao hơn để nó sẽ thu nhỏ như này cho tôi. Tiếp theo cái hình này nữa tôi sẽ để vào đây. Tôi có 3 hình, tôi có chọn 1, chọn 2 và chọn 3. Sau khi đã chọn 3 xong thì bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện một thao tác là dùng cái công cụ Shift M và nối nó lại với nhau để nó trở thành một.
Và sau khi trở thành một xong thì bạn sẽ chọn 1, chọn 2 cho tôi, và lúc này chúng ta thực hiện thao tác đó là quét qua phần thừa và chúng ta sẽ loại trừ phần thừa đi. Thì cái phần này của chúng ta đang là sẽ dùng một cái màu trắng, các bạn nhớ nhé, chúng ta sẽ chọn một cái màu trắng cho tôi. Ý ngắn rồi chúng ta chỉ vào đây màu trắng, chúng ta có cái này. Kết quả cả hai chúng ta chọn xuống dưới thì cái chữ atiso của chúng ta được nổi nha, nhìn chưa? Và khoảng không thì các bạn để ý cho tôi là trong cái phần này thì chữ của chúng ta nó sẽ phải lùi xuống dưới một tí nữa. Đây. Đây, cái chữ này thì nếu mà bạn mà bị group rồi thì bạn có thể tích đúp vào là tách ra, shift loại trừ và đưa nó xuống nhé. Nhìn này, quét qua này, quét qua tất cả này, được chưa? Giữ shift loại trừ này, đấy thì nó sẽ tự rớt xuống nha, để nó tạo ra khoảng không cho các bạn, được chưa? Đấy, thu nhỏ lại, đặt chính xác về hình. Rồi sau khi đã ăn xong thì quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng, lại chọn vào đây, lại Ctrl G lại một lần nữa thì chúng ta thu nhỏ lại, chúng ta đặt vào vị trí. Bước số 2 của các bạn là các bạn sẽ phải tạo cho tôi một cái logo, ví dụ như là An Khang. Đó, sau đó thì sau khi đã có chữ An Khang xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái text hoa, và cái chữ này nó sẽ nằm ở vị trí này. Các bạn có thể căn trái nhé, căn trái cũng được, căn phải cũng được, tùy theo tính chất của các bạn. Chữ thì chúng ta có thể chọn màu nâu theo đúng thương hiệu của người ta. Và phần thứ hai nữa là chúng ta sẽ tích vào đây, cái này cho nó to ra lớn nữa, tại vì cái phông chữ nó có thể đặt như này, được chưa? Rồi tiếp theo bây giờ thì các bạn sẽ chọn cho tôi những cái đường cong để chúng ta có thể che như thế này, Shift X, hoặc là các bạn có thể chọn bằng bẻ bằng đường cong luôn bằng cái công cụ pen như thế này, tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm, bẻ cong. Sau đó tiếp theo bỏ cong thì các bạn sẽ kéo ở đây cho tôi là từ to đến bé, chúng ta sẽ kéo xuống đến đây. Tiếp theo chúng ta sẽ kéo sang đây, nhìn chưa? Sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ khoanh qua một đường như thế này. Làm chúng ta sẽ làm rất là kỹ, chọn 1, chọn 2 và chúng ta sẽ loại trừ đi phần thừa nhé, các bạn nhớ nhé. Đấy, loại trừ phần thừa. Và sau khi loại trừ phần thừa xong thì cũng phải nhớ một điều rằng là chúng ta cũng sẽ phải chỉnh cái đường cong này nó đẹp hơn. Đấy, chúng ta sẽ tích vào đây. Rồi sau khi đã có xong phần này thì dùng phím Y ngắn và chỉ vào đây để lấy vào cái vàng gold của chúng ta. Và sau khi đã có vàng xong thì các bạn để ý là cái này đang mang hiệu ứng là opacity 86 này lên 100. Phần thứ hai là tôi không cho hòa trộn nữa mà tôi để no mờ, và lúc này thì tôi chọn cái hình này cho xuống dưới, nhìn chưa? Và sau khi tiếp tục đến phần này xong thì tôi sẽ đẩy hoàn toàn cái đối tượng này lên trên một tí để cái đường nét của nó đừng bị to quá. Chúng ta sẽ thu nhỏ lại để cho nó thanh hơn. Tiếp theo những cái đường nét này các bạn sẽ đẩy như thế này cho tôi. Không phải lúc nào chúng ta cũng làm thật là kỹ cái này. Yeah. Rồi sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường này, chúng ta sẽ kéo lùi ra đây và chúng ta ấn vào Shift X. Shift X là biến hình viền này nha. Và sau khi đến hình viền chúng ta dùng công cụ C và chỉ vào đây một điểm, chỉ vào đây một điểm để lấy được cái điểm bên trong của nó, và đúng song song theo chiều này thì cái điểm này vứt đi. Cái điểm này thì chúng ta sẽ để vào đây. Cái điểm này thì tôi sẽ lấy một cái màu xanh xanh lõng chuối này, Shift X này, chọn mất màu trắng này, nhìn chưa? Và cái điểm này thì các bạn sẽ đặt đúng vào vị trí này cho tôi. Với cái điểm này các bạn đẩy lên cho tôi một tí và lúc này thực hiện thao tác như sau. Chúng ta có thể cầm điểm này và nuôi vào trong để cho nó song song cũng được. Sau đó thì chúng ta sẽ copy thêm một đoạn nữa bằng cách chúng ta kéo ở đây, và cái điểm này thì chúng ta sẽ thấp rơi từ khoảng 10. Sau khi chọn 10 xong thì chọn 1, chọn 2 và chúng ta chọn vào Alt Ctrl B là chuyển hình. Nhớ nhé, chúng ta chọn 1 này, chọn 2 này. Đây ạ, chúng ta chọn Alt Ctrl B. Sau khi chọn Alt Ctrl B xong thì bạn tích đúp lại với công cụ V kép, chính là công cụ Blend Tool. Chúng ta chọn vào đây và điều chỉnh nó số là ở số 3. Các bạn có thể nhìn thấy tăng số lượng lên, được chưa? Và sau khi tăng số lượng mà chúng ta thấy hợp lý thì chúng ta giữ lại, và không đây. Cái hình này chúng ta sẽ lùi xuống một tí nữa để cho nó đúng vào khoảng không của các bạn.
các bạn sẽ nhìn thấy cái điểm trang trí của chúng ta bắt đầu nó tốt hơn. Nhưng lúc này tôi thấy rằng cái điểm này của tôi nó hơi bị lệch, thì tôi có thể đẩy cái này sang bên này để nó không bị theo cái hình vừa rồi nó bị chạy. Này, chúng ta vẫn có thể điều chỉnh như bình thường, và điểm này thì tôi ấn là P trừ bớt điểm đi, tôi bẻ cong lại như bình thường. Những cái đường cong này các bạn sẽ phải ngồi luyện kỹ, bởi vì là cái kỹ như vậy thì cái sản phẩm của em mới tốt được. Và tiếp theo nữa là cái điểm này của các bạn thì nhìn này, điểm này chúng ta sẽ phải ấn là P trừ bớt điểm đi nhá, ấn vào P trừ bớt điểm này. Sau khi bớt điểm xong thì nó hết cái đường gấp khúc rồi thì chúng ta bẻ cong lại thì nó lại như bình thường, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái phần phía dưới rồi, các bạn nhìn chưa? Cái đường này chuyển động của chúng ta được rồi, thì cái đường viền này của chúng ta nó có cần phải nó như này không, hay nó có còn quá đậm như này không, thì chúng ta phải suy nghĩ lại cái điểm này, chúng ta tách ra và bắt đầu chúng ta nhìn trực quan thì chúng ta làm. Ví dụ cái này chúng ta chọn apparent thì cái điểm của nó chính là cái này. Thì sau khi đã chọn điểm cái này xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào một cái biểu tượng, một cái hình gradient. Sau khi tôi đã có gradient xong thì tôi sẽ trở về cái thuộc tính gradient và tôi làm. Ví dụ tôi trở về đây. Trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi tích vào đây và có điểm này là copy màu này, giữ shift này. Nhìn chưa? Nó tích vào đây nó lấy được cái màu bên đây phải rồi. Thì cái điểm bên này của các bạn thì bạn sẽ phải làm sao? Bạn tích đúc vào. Bạn lấy cho tôi một cái màu nó tươi hơn. Được chưa? Và màu tươi hơn như này được chưa? Hay là chúng ta sẽ phải đổi ngược lại bằng cách G và chúng ta sẽ kéo ngược lại như này. Hoặc là kéo ngược lại như này, hoặc là kéo từ trái qua phải như thế này, hoặc từ phải qua trái. Đấy nha, thì các bạn sẽ phải ngồi vừa kéo thì chúng ta mới nhìn được cái chi tiết của nó mới ổn được. Phần thứ hai là cái độ dày của cái chữ này của chúng ta nó có ổn không, thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Bắt đầu chúng ta sẽ chọn vào cái biểu tượng fill này, sổ xuống này. Trong phần fill thì chúng ta có offset path này, và tiếp theo là có phần transform là phần copy này. Thì bạn ấn vào cái chữ transform này cho tôi, xuống lượng copy này. Chúng ta đang số lượng là 8, tôi sẽ thấp xuống. Tôi sẽ để khoảng tầm này thôi. Được chưa? Đó, các bạn nhìn chưa? Chúng ta đã điều chỉnh lại cái chữ của chúng ta nó bé hơn và con số nó có thể lên số 6 đi. Đấy, ok. Sau khi đã số 6 xong thì bắt đầu các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một cái chữ vàng gold là như thế này, và chúng ta sẽ tươi hơn. Chữ này thì tôi sẽ thay đổi lại. Tôi sẽ chọn màu tươi như thế này. Tôi quét qua cả hai và bắt đầu tôi thực hiện thao tác là group lại. Đấy, Ctrl G và sau đó thì tôi sẽ đẩy lên. Chỉnh xuống dưới một tí và có thể thu nhỏ lại để lấy chi tiết. Ví dụ như tôi chỉ lấy bằng chữ S thôi. Đấy, tôi sẽ lấy nha. Thì cái cụm chữ của chúng ta nó sẽ đẹp hơn. Chữ An Khang này có các bạn sẽ phải nhỏ lại, bởi vì cái này là logo nhá, và căn đồng đếm bằng này nét này cô cho thầy. Tiếp theo nữa là ở đây của chúng ta sẽ có một cái lệnh gradient này, các bạn có thể sử dụng cái lệnh gradient như này và dùng phím G lấy đậm từ dưới lên hoặc từ trên xuống. Đây, ví dụ như này, tôi sẽ kéo đậm. Đó, xong. Tiếp theo. Bây giờ thì chúng ta sẽ có những cái biểu tượng như là ví dụ như là Markdown hay cái gì đó thì nhuận tràng ấy, thì các bạn có hai hình thức. Một là bạn sẽ sang Google, các bạn nhớ nha, chúng ta sẽ sang Google nhá. Chúng ta có thể chọn vào một cái Google, sau đó thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng và chúng ta sẽ upload cái file lên để đỡ phải đánh, được không ạ? Và sau đó thì chúng ta ấn vào phím dịch. Ở trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây nó sẽ có một cái công ty đây, Markdown nhận đây. Đây, Markdown nhận tràng đây. Được chưa? Và chúng ta sẽ tích vào đây. Phông chữ thì chúng ta chỉ dùng 2 phông thôi. Tôi sẽ đánh vào đây một cái, một thằng. Đây, nhuận đây. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục, chúng ta sẽ xuống dòng thêm một cái nữa, thì ở đây chúng ta sẽ có một cái tiêu chí Google dịch, và chúng ta sẽ có tăng cường sức khỏe ở đây. Đó, sau đó thì các bạn sẽ sang bên đây và các bạn ấn Ctrl V cho tôi. Phông chữ này thì các bạn nhớ nha, cho bé thôi. Và phông chữ này thì các bạn lưu ý cho tôi là nếu mà chúng ta chọn màu xanh, hoặc là ít nhất chúng ta chọn màu xanh này,
Thì để muốn copy được giống hệt như cái này thì dùng phím Y ngắn chỉ cho đây, thì cái này cho đây. Trong trường hợp nhá, các bạn để ý này, nếu trong trường hợp mà cái phông chữ này thì cái khoảng cách này nó phải xa, và chúng ta sẽ căn sang bên tay phải, và tất cả những cái tiêu chí này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng, một cái chấm tròn đặt đúng bằng mép ở đây. Sau đó thì bạn sẽ copy cái mép đây xuống đây cho tôi, được chưa? Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái cụm chữ của chúng ta nó đã hoàn thành. Đây, chúng ta sẽ ghi như này. Các bạn có nhìn thấy là cái phông chữ của chúng ta đôi lúc là khi dạng là phông chữ nét đậm, được chưa? Đây, chúng ta có thể kiểm tra lại. Mát gan lợi tiểu, tại vì chữ nó mờ quá nên là Google nó cũng dịch, nó cũng sai luôn, đúng không? Và tất cả những cái đây tôi sẽ để nét thường, nét in là nhận tràng, nhìn chưa? Phông chữ dưới là phông chữ như thế này, và các bạn có thể chọn cho tôi một cái phông chữ nét nghiêng, ví dụ như italic này, nhìn chưa? Và phông chữ này ví dụ trong trường này, một là các bạn sẽ để như thế, hai là các bạn sẽ để cho tôi ghi nha, hai là các bạn sẽ để đúng cái màu mà bạn mong muốn in chỗ này cho tôi. Sau khi đã làm xong được cái vị trí đối tượng của chúng ta thì chúng ta có thể kẻ thêm một cái đường nét nữa, nhớ nhá, kẻ thêm một cái đường nét để phân cách này. Cái đường nét này thì dùng phím Y ngắn là chỉ thẳng vào đây, và dùng Shift X để nó lấy được cái nét của chúng ta. Và cái đường nét này để phân tách cái việc rõ ràng về phần phông chữ và nội dung. Tất cả những cái này các bạn sẽ phải nhớ là căn trái cho tôi, và tôi sẽ chọn cho nó rơi tầm khoảng 0.5. Và tiếp theo nữa là bạn sẽ chọn cho tôi một cái lệnh nét đứt nha. Chúng ta chọn là số 2. Và sau đó để cái nét đứt này thì các bạn gõ cho tôi rơi tầm khoảng 50. Những cái đường này thì bạn phải nhớ là nó chỉ là chi tiết phụ thôi, không thể là chi tiết chính được, nên là bạn đánh nhỏ cho tôi, 1 enter. Nhìn chưa? Nét chấm này nó rất là thanh. Và tiếp theo những cái đường nét này của các bạn đã xong thì các bạn nhớ cho tôi là tiếp tục đến cái phần trang trí, thì có cái hình ảnh bên tay trái, bên tay phải của các bạn. Và cái biểu tượng tại sao nó lại có hình ở đây thì các bạn có thể chọn vào biểu tượng hình tròn, đặt vào đây là một cái ngang. Nhớ là một cái ngang so với cái hình cả một cái cụm. Nhớ nhá, cái cụm này phải nghiêng, nhìn chưa? Nó sẽ có chiều ngang bằng chữ Atiso vào đây, đúng bằng kết quả của cái này. Chúng ta có chữ GNP, Y ngắn chúng ta tích vào đây để lấy được cái hình. Cái hình này thì chúng ta sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng là normal. Sau đó thì chọn là 100. Sau khi đã chọn 100 xong thì bạn ấn vào Ctrl C, Ctrl F và thu nhỏ lại cho tôi. Và lúc này chúng ta chọn vào Y ngắn để chọn vào đây. Y ngắn chọn vào đây. Cái với biểu tượng này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái gradient theo hình tròn. Và cái nét này của chúng ta nó đủ lớn lên như này. Toàn bộ tất cả những cái đường nét này của các bạn thì bạn sẽ ấn vào Ctrl C và Ctrl F cho tôi, và dùng hòa trộn tiếp theo một lần thứ hai để cho cái phần đường sáng của chúng ta nó sáng hơn. Nhìn chưa? Và chúng ta chọn vào 68, 86 gì đấy. Được chưa? Tiếp theo chọn vào đây Ctrl C và Ctrl F và dùng Shift X lần nữa thì các bạn có đường viền. Bạn có thể xoay góc này đi để cho nó thay đổi cái đường viền ở các vị trí khác nhau. Và cái đường này tôi gõ về 100%. Nhá, 100%. Và bây giờ sau khi đã có xong cái chữ này thì các bạn sẽ chọn cho tôi. Ví dụ nếu bạn thích cái này nó là màu lâu thì bạn để vào đây. Chúng ta chọn vào. Đây là cái phần khẳng định những cái bạn mà được kiểm định chất lượng rồi. Đây là những cái biểu tượng tại vì đưa lên nó giống như tiêu chí của khách hàng ấy. Các bạn sẽ phải chọn cho tôi như thế này. Và cái này thì bạn sẽ để cho tôi một cái phông chữ có thể là có chân. Và nếu mà cái tiêu chuẩn này mà nó được quy định sẵn mà nó quy định đúng thì các bạn cũng phải copy đúng được cái này. Phải, thậm chí là nhiều lúc còn phải vẽ lại nhé. Thấy chưa? Chữ đã có rồi nhưng mà bây giờ làm thế nào để có được cái biểu tượng chữ mà nó gradient thì các bạn sẽ dùng qua cái appearance này và chọn vào add new fill cho tôi.
Sau khi add new field xong thì bạn chỉ cần sổ xuống và chọn cho tôi một cái biểu tượng hiệu ứng chữ y ngắn, chỉ thẳng vào đây lấy được hiệu ứng chữ luôn. Cái hiệu ứng này thì các bạn sẽ quay trở lại và chọn thuộc tính nha. Nhìn này, chọn thuộc tính của chúng ta đây. Nhìn chưa? Phông chữ của chúng ta đây, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là, tôi sẽ Ctrl Z lại. Tôi sẽ lấy cái phần phông chữ, lấy cái phần màu này nó đưa vào trong cái phần hiệu ứng của cái màu của chúng ta. Sau đó thì tôi sẽ chọn chữ của chúng ta, xong thì chúng ta sẽ chọn vào đây add new field. Sau khi add new field xong, sổ xuống thì bạn có cái hiệu ứng lên chữ, nhìn chưa? G, chúng ta kéo từ đến đây. Đấy, trong quy trình khi mà kéo gradient thì các bạn cũng cân nhắc cho tôi là độ đậm nhạt của cái gradient nó như thế nào. Ví dụ trong trường hợp này nó bị đậm quá thì mình sẽ điều chỉnh lại nha. Ví dụ chỗ này đậm quá hoặc là chỗ này đậm quá thì phải cầm này kéo vứt đi, sau đó giữ phím Alt kéo vào đây để thay thế một cái món ở giữa. Đấy, tùy theo tính chất nha. Sau khi đã làm xong rồi cái phần này thì chúng ta sẽ chọn qua cái hiệu ứng là Effect, chọn vào Style và chọn vào Drop Shadow là bóng. Tôi sẽ chọn toàn bộ bóng này vào giữa không. Chúng ta sẽ chọn vào không. Và lúc này chúng ta sẽ cái lăn chuột của chúng ta nó sẽ đây này, 0.0, 0.05. Được chưa? Và chúng ta sẽ chọn vào đây là 68 Enter. Đấy, thế là tôi đã có được cái phông chữ của cái thương hiệu khẳng định về chất lượng rồi. Nhìn thấy không ạ? Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi tiếp theo một cái mà chúng ta đã từng phải download. Chúng ta phải ấn vào đây. Cái này là ôi không download được, tôi back lại. Những trường hợp nào mà không download lại được thì chúng ta sẽ chơi trò là chụp màn hình nha, phóng to lên. Đây là trường hợp mà gọi là buộc phải chơi trò này thôi, các bạn hiểu không ạ? Ctrl C. Sau đó thì sang cái file AI của các bạn thì các bạn sẽ ấn vào Ctrl V cho tôi. Nên cũng có bé đâu, to khủng khiếp luôn. Sau đó thì việc của các bạn là chọn vào công cụ pen và bắt đầu chúng ta thực hiện thao tác là đồ hình. Được chưa? Chúng ta sẽ kéo vào đây. Có một số chỗ của cái đường pen của chúng ta nó xấu thì tôi được quyền biến đổi, và cái này nó không ảnh hưởng đến cái gì cả. Người ta cũng không phát hiện là tôi đã đồ nó bị thiếu hay thì không, miễn sao cái hình tôi tạo hình cho cái hình nó đẹp là được rồi. Trong nguyên tắc khi đồ hình thì các bạn ấn Shift cho tôi để lấy viền thôi, nên là chúng ta sẽ phóng to đi từng tí một. Nếu cái này là bạn làm một cắt Photoshop thì là chỉ việc cắt thôi, không cần phải làm gì hết. Đấy nha, chúng ta sẽ vẽ thật kỹ những cái này. Đấy, sau đó thu nhỏ xuống. Rồi, ok, chúng ta sẽ kéo xuống đây. Ok, chúng ta sẽ kéo xuống đây. Có nhiều bạn khi cắt những cái đối tượng ảnh này cắt bằng chương trình Photoshop và cắt bằng pháo hoa thì đôi lúc nó sẽ không được triệt để được. Bạn nhớ nhé, trừ trường hợp mà nó giờ trường hợp khó thì tôi mới cắt theo kiểu đấy thôi, còn trường hợp mà đơn giản thì tôi cứ pen cho tôi làm. Bởi như vậy thì cái đường cắt của chúng ta nó sẽ cực kỳ sắc nét. Ctrl gì? Điểm gì? Ctrl 7 là cho chui vào chứ em. Đúng chưa? Sao lại Ctrl Shift 7 được? Đúng không? Rồi ok, chúng ta tích vào đây. Em có thể lấy trực tiếp từ cái ảnh này xong rồi sang bên Photoshop cắt xong để dạng ảnh file PNG hoặc là file Photoshop. Đó, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ ngồi chúng ta chỉnh vào đây một cái màu, chọn 1, chọn 2 và chúng ta chọn vào biểu tượng là Ctrl số 7.
Sau khi chọn vào Ctrl số 7 xong thì bạn nhớ là bạn kéo xuống cho tôi một tí nhỉ. Ở đây nó có hai dạng như sau, là một là mình sẽ đặt lâu, ví dụ này có những trường hợp đặt như này, chúng ta thu nhỏ lại, chúng ta đặt đây. Tạo hình thì phải nhớ là chúng ta sẽ copy đến cái hình thứ hai, thì chúng ta có thể xoay cái biểu tượng này và thu nhỏ như này, hiểu chưa? Và sau khi đã thu nhỏ xong thì phải cho đằng sau, nhìn thấy không ạ? Và sau khi thu nhỏ xong đằng sau xong thì cái biểu tượng hình đằng trước nó phải sáng hơn 1 độ. Tôi sẽ chọn 2, còn cái này sẽ chọn 1 này. Tôi sẽ chọn là Ctrl C, Ctrl F. Sau khi Ctrl C, Ctrl F xong thì các bạn hãy chọn cho tôi hòa trộn làm sáng ảnh. Cái này nó sẽ sáng hơn 1 độ. Và tôi gõ vào đây rơi tầm khoảng 86 để nó lấy được, hoặc là chọn vào 68 để chọn. Rồi, sau khi đã làm xong được cái số 1, số 2 rồi thì bắt đầu chúng ta chọn vào cả 1 và 2. Nhớ nhá, chọn vào cả 1 và 2 nha. Giữ Shift loại trừ thằng này đi, Tuấn vào Ctrl G. Và sau khi đã chọn được Ctrl G xong thì bắt đầu thực hiện thao tác là chúng ta chọn vào pen và đồ một cách rất là bình thường. Chúng ta sẽ tích vào đây. Đấy, tôi sẽ đồ nha. Đây là gọi là tạo bóng. Không nhất thiết phải nó quá chính xác làm gì cả. Chúng ta chọn thẳng trực tiếp y ngắn xuống dưới và chọn cho nó một cái hiệu ứng là multi. Multi là làm đậm màu. Cái đậm như thế này thì bạn có muốn đậm nữa không? Thì chúng ta sẽ dùng phím G và chúng ta sẽ thay đổi lại. Đây, ví dụ như này. Và sau khi đã chọn lựa xong thì cái biểu tượng bóng này chúng ta chọn vào Effect, chúng ta chọn vào Blur. Chúng ta chọn vào Gaussian Blur để làm nhòe cái bóng này. Và sau khi đã có cái bóng xong thì bạn sẽ phải cho xuống dưới đối tượng của chúng ta. Nhìn chưa? Và sau khi đã xuống dưới xong thì bạn sẽ đẩy cái này luôn lên trên để nó sát vào cái viền của đối tượng chúng ta thì nó mới được. Nhìn chưa? Và phải bóng chưa đủ đậm thì Ctrl C và Ctrl F thêm độ nữa cho nó đậm hơn. Nhìn chưa? Quét qua cả hai và lúc này thực hiện thao tác là giữ Shift lại loại trừ thằng nền và Ctrl G. Với cái Ctrl G như này thì bạn muốn bỏ cái phần ngoài đi hay là bỏ phần trong đi thì các bạn rất là đơn giản, là bạn chỉ cần chọn nhá. Đầu tiên này, bạn sẽ chọn cả hai, bạn chọn vào Effect, bạn chọn vào biểu tượng là Style, chọn vào Drop Shadow. Với cái Drop Shadow này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái bóng chẳng hạn, nếu bạn thích, còn nếu không thì bạn bỏ nguyên cái này cho tôi. Được chưa? Lúc này vẽ một cái hình to đúng bằng cái hình đó, chúng ta sẽ vẽ từ bằng mép như này, kéo xuống đây, chọn 1, chọn 2 và Ctrl số 7. Thế là chúng ta đã có được cái thằng bên trong, nhìn thấy chưa? Đấy, hình chúng ta đặt sẽ rất chính xác, của chúng ta kéo đây đủ lớn và cắt với tỷ lệ là đúng vừa phải này của chúng ta được rồi, nhìn chưa? Hai bên này thì các bạn có thể để ra một cái hình thức là trang trí một cái chấm bé xíu chỗ này. Và sau đó thì tôi sẽ chọn vào rơi tầm khoảng 30 năm. Sau đó để các bạn sẽ copy cái điểm này kéo sang đây cho tôi. Đấy, có nghĩa là chúng ta sẽ làm hình thức trang trí để cho nó đẹp nhất này. Được chưa? Rồi, phần còn lại bây giờ thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng nữa. Thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có là 20 ống nhân với 10 view, đúng không? Chúng ta sẽ ghi text vào đây. Và text thì tôi sẽ để một kiểu thôi. Chúng ta sẽ gõ vào đây. 20 ống. Và chúng ta sẽ có một cái kết quả nữa là x10. Đấy, các bạn thấy không? Cái việc mà chúng ta sẽ chọn là x 10. Biểu tượng này thì tôi sẽ để ra góc này. Hoặc là các bạn có thể để góc này tùy theo tính chất của các bạn. Nha, hoặc là đặt vào đây, ví dụ tôi đặt cho như này. Và cái biểu tượng này thì các bạn nhớ là tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng hình đường tròn, tôi vẽ vào đây. Và sau khi vẽ xong thì tôi sẽ vo góc của hai bên phía trên lại. Ví dụ tôi tích vào đây một điểm, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi vo góc lại nhé, nhìn chưa? Sau khi đã vo góc lại tôi sẽ bỏ vào đây cho nhỏ hơn và tôi thực hiện thao tác như sau. Nào, bây giờ thì ấn vào Ctrl C, Ctrl F và nhân bản với đối tượng lên từ trên xuống dưới. Và sau khi đã chọn từ trên xuống dưới thì dùng phím Y ngắn rồi tôi chỉ ở đây đúng bằng màu của hình của chúng ta. Và cái này thì tôi sẽ cho xuống dưới. Chữ của chúng ta đâu rồi? Đây ạ. Cho xuống dưới, Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Hoặc quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng này cho xuống dưới tất cả. Thì phần chữ này nó sẽ được lên trên. Chữ này thì các bạn có thể chọn vào Y ngắn và chọn cho nó một cái màu trắng.
Đấy, các bạn nhìn nhá, chúng ta sẽ chọn vào đây. Sát mép dưới. Cái biểu tượng vo góc này nó hơi bị to nên là tôi sẽ phải chỉnh lại một tẹo nữa, tích vào đây, giữ shift tích vào đây. Và chúng ta kéo ra một tí để cho nó vừa thôi. Bước số 2 là các bạn có thể chọn vào đây là Ctrl C và Ctrl F. Chúng ta sẽ phóng to cái này lên một tí nữa. Và chúng ta sẽ chọn là multi để nó lấy đậm màu của cái hình này, nhìn chưa? Tôi sẽ đẩy lên trên đây. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu đậm hơn. Ví dụ tôi sẽ chọn màu đậm hơn, cho xuống dưới một nấc. Đây ạ. Và cái biểu tượng này thì nó sẽ phải làm sao? Nó sẽ phải dưới cái này. Tôi cho cái này lên trên một nấc. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái này tôi đã trang trí xong cái đoạn 20. Nhìn thấy chưa? Rất là sáng chỗ này. Và sau đó thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với cái thuộc tính của cậu bé của chúng ta nằm ở đâu. Ví dụ chúng ta tích vào đây. Lá gan của chúng ta chưa có này, không được tải nữa rồi. Nhìn chưa? Chúng ta có thể quay trở lại với cái này. Với cái biểu tượng này thì chúng ta có thể chọn một cái hình khác. Ví dụ như tôi có thể chọn một cái hình có sẵn như này, chọn vào file, chọn vào phần plate. Trong phần này thì các bạn đã có, tôi cũng có một cái hình cậu bé, tôi sẽ chọn vào phần Photoshop này. Chúng ta sẽ đẩy phần Photoshop này, chúng ta phần là sửa ảnh. Chúng ta chọn vào cắt ghép và chúng ta chọn vào Photoshop thì tôi cũng có một cậu bé như này. Với một cậu bé như này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ cắt cái hình cậu bé ra nha. Có hai hình, các bạn có thể một là cắt hình, hai là sẽ đưa vào như này, tùy theo tính chất. Ví dụ cũng có thể là người ta sẽ tạo ra một hình tròn thứ ba như này cũng được. Ví dụ tôi sẽ copy cách mà làm mà không phải cắt hình thì chỉ có dùng cách này thôi. Chúng ta giữ phím A, chúng ta copy ra cái này và chữ thì tôi sẽ bỏ đi. Hình này thì tôi sẽ cho nó lớn lên. Nhớ nha, cho nó lớn lên này, đủ lớn thì thôi nhá. Chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo vào đây. Kéo làm sao để đạt tới cái mức độ cân bằng nhá, kéo đạt đến mức độ cân bằng nhé. Này, khoảng cách từ đây đến đây bằng khoảng cách từ đây đến đây, khoảng cách từ dưới chân bằng khoảng cách từ đây đến đây. Và cái chữ GNP này của các bạn thì tôi sẽ quét qua từ đây đến đây, giữ shift loại trừ này, nhìn chưa? Nhìn nhá, quét qua này, giữ shift là loại trừ này, quét qua. Đó, cho nên trên tất cả. Và chúng ta sẽ đẩy cái đối tượng lên trên một tí để tạo ra cái hình đường cắt. Và cái hình này của các bạn này, bạn chỉ cần chọn vào đây cho tôi, cho xuống dưới tất cả này, chọn đối tượng số 2 này, Ctrl số 7 này. Đó, thế là hình của chúng ta đã được đi vào, được chưa? Với cái hình này thì các bạn có thể chọn cho nó cái đường này nó to ra một tẹo nữa. Với cái đường này thì các bạn sẽ quét qua đối tượng này và chúng ta sẽ giữ shift, chúng ta quét qua đây để chúng ta thu nhỏ lại một tí và chúng ta đẩy lên đây, được chưa? Tiếp theo cái hình này của các bạn thì bạn sẽ chọn vào phần Effect, chọn vào Style và chọn vào Inner Ground để lấy bóng bên trong màu trắng. Tôi sẽ tăng giá trị này lên số 1 nhiều hơn và tôi đặt 100 trăm. Được chưa? Đường viền của chúng ta đến đây rồi. Và tất nhiên là với những cái hình này thì chúng ta cũng sẽ phải làm một cái thao tác nữa là cũng tạo ra giả lập một cái bóng nữa ở dưới đây này. Được chưa? Cái này thì dùng phím Y ngắn chỉ thẳng vào đây, tôi chọn là Multi. Để cho xuống dưới này. Khi để muốn cho xuống dưới cái này thì các bạn chỉ cần quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng thôi. Ví dụ như tôi quét qua cái này. Được chưa? Cho xuống dưới tất cả này. Sau đó thì cái đối tượng này tôi sẽ cho lên trên này. Để quên mất, chúng ta sẽ cho cái này lên trên tất cả. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào chữ này, tôi sẽ quét qua đây. Quét qua đây. Như nhau. Sau đó thì cái phần hình này các bạn có thể chọn là Effect, chọn vào Blur, chọn vào Gaussian Blur. Độ tối của chúng ta đã có rồi. Tăng độ đậm lên một tí nữa. Giảm độ opacity đi. Đấy, các bạn nhìn chưa? Với cái này thì các bạn sẽ chọn ra cho tôi 50 là hợp lý rồi. Nếu cái ảnh của các bạn chưa sắc nét lắm thì các bạn có thể nhân bản nhé, Ctrl C, Ctrl F này, sau đó dùng hòa trộn là Short Line để cho cái ảnh nó tươi hơn, nhìn thấy chưa?
Đấy thì vậy thì với cái giá trị mà khi mà các bạn làm xong đầy đủ tiêu chí thì ở đây nó sẽ còn một cái nữa là thực phẩm bảo vệ sức khỏe. Nó còn một cái chữ nữa là thực. Đây. Tôi sẽ đặt vào đây luôn. Chọn 1, chọn 2. Và chúng ta sẽ căn vào giữa đối tượng thôi. Nhìn chưa? Chữ này các bạn đừng cho nó là màu trắng mà chúng ta hãy chọn cho nó một cái màu nó phù hợp. Ví dụ như không phải nhất thiết màu trắng thì chúng ta sẽ chọn ở đây. Đó, mọi người nhìn thấy không? Và lúc này thì chúng ta ấn vào Ctrl C, Ctrl F để chúng ta copy sang bên đây phải của chúng ta một cái màu nữa. Và cái biểu tượng này thì các bạn nhìn đây, cái miếng này của chúng ta nhé, chúng ta có thể nhân bản này. Ví dụ tôi nhân bản cái này, Ctrl C, Ctrl F lên, nhìn chưa? Cái màu này tôi sẽ chọn một cái gradient. Sau đó thì cái gradient bên này tôi đặt là vị trí này, các bạn tích này, nhìn chưa? Cái này có opacity tôi gõ bằng 0. Sau khi tôi gõ bằng 0 xong tôi kéo hết cỡ này lên đây, và cái này thì tôi sẽ để cho nó một cái màu đó là màu nhạt nhất. Được chưa? Và sau khi đã dùng xong thì dùng phím G cho tôi thay đổi chiều này. Nhìn chưa? Hoặc là thay đổi như này. Đấy, để nó có cảm giác có khối nhá. Nhìn chưa? Kéo nhẹ thì nó bị khối quá này, kéo vừa thôi. Và sau khi kéo nhảy xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đường này của chúng ta được quyền làm sao chỉnh cho nó một giá trị 0%. Ví dụ 50% như này, nó sẽ có độ khối này. Được chưa? Và tiếp theo nữa cho các bạn đó là gì? Khi mà chúng ta làm, chúng ta cũng có thể tạo ra những cái tín hiệu theo kiểu chấm để nó trang trí hình của chúng ta nó đẹp hơn nữa. Thì mọi người cũng có thể làm được. Những cái biểu tượng về hòa trộn thì cái hình của chúng ta là chưa chắc là làm được đâu nhá, các bạn nhớ nhá. Bởi vì chúng ta đang dùng trên CMYK, nhìn đúng không ạ? Chúng ta có thể dùng một cái hình tròn vào đây, chọn vào đây. Hãy chọn cho tôi một cái nét chấm màu xanh. Nét chấm màu xanh nhé. Sau khi chọn nét chấm màu xanh thì tôi copy vào đây và tôi gõ vào đây một tí nữa, và cái hình này thì tôi sẽ thu nhỏ lại. Và cái này thì tôi gõ vào đây bằng 0 nhé. Chọn 1, chọn 2 thì chúng ta ấn vào Alt Ctrl B là cái chuyển độ của chúng ta ra được nha. Tích đúc vào đây. Sổ xuống chúng ta chọn vào đây, chọn gáo 10. Và sau khi đã chọn 10 xong thì bạn sẽ biến nó thành công cụ brush này. Cái này thì chúng ta sẽ chọn là pattern brush thì nó mới được nhá. Nhìn chưa? Và sau khi pattern brush xong thì các bạn đã có một cái tín hiệu như này. Chúng ta vẽ một cái nét cho tôi. Cái hình thức này nó chỉ là hình thức để chúng ta trang trí thôi. Chúng ta vẽ một cái nét từ bên này sang bên này. Sau khi đã có vẽ nét xong thì các bạn sẽ dùng cho tôi một cái biểu tượng như sau. Và chúng ta chọn vào bút của chúng ta. Đây, bút của chúng ta đây. Và cái bút này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là dùng phím O nhé. Nhìn nhá, kéo từ đây trên xuống đưa dưới này. Ví dụ nếu mà tích trong trường hợp này nó bị ngược thì bạn có thể tích đúp vào và bạn đảo chiều cho nó. Ví dụ là sang trái hay là sang phải, lên trên này xuống dưới, tùy theo tính chất của các bạn nhé. Các bạn nhìn đây, ở đây này. Có những cái tín hiệu để cho các bạn có thể preview xem trước những cái mà mình đang làm. Đấy. Các bạn có thể lựa chọn. Được chưa? Đấy nhá, ví dụ trong trường hợp mà các bạn xếp ngược, các bạn có thể muốn chỉnh lại theo cách thủ công thì bạn có thể làm thao tác này cho tôi. Một là các bạn có thể cầm biểu tượng các bạn xoay. Nhìn chưa? Và sau khi đã chọn xuống như này thì các bạn nhìn này, đây. Và cái này nó là nét viền, các bạn nhớ nhé, nó là nét nên là chính vì vậy nó được quyền cho nó nhỏ lại được. Và thậm chí để cho nhỏ lại thì tôi sẽ chọn vào 0.75 và tôi kéo hoàn toàn cái này lên đây. Nhìn chưa? Và toàn bộ tất cả những cái đối tượng này nó sẽ rơi tầm khoảng 68. Hoặc là các bạn sẽ chọn cho tôi giá trị là 50. Nhìn chưa? Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là với một cái hình, một cái đường nét của chúng ta thì chúng ta phải làm ít nhất một cái nhãn mác của chúng ta phải được trong trẻo như này đã. Cái hình này của các bạn chỉ việc nối tiếp vào cho tôi là xong. Nhìn nhá, cái đường này này, cho nên trên tất cả này, đây đúng không? Chúng ta vẽ một cái hình như này, chúng ta phải kéo lên đây. Sau đó thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl C, Ctrl F cho tôi thì tôi sẽ cầm tôi kéo lên đây. Sau khi kéo xong thì chúng ta sẽ làm sao? Nhìn này, chúng ta ấn Shift X. Các bạn có thấy là cái này nó hơi vát trong không? Thì với cái vát ở trong này thì các bạn buộc phải sử dụng một cái lệnh rất là hay ở trong cái phần hút.
độ hút của chúng ta là cầm điểm này, cầm này, kéo đây, nhìn chưa, nó hút lại bên trong cùng lúc này. Sau đó thì chúng ta dùng phím Ma, chúng ta chỉnh vào đây một điểm, chúng ta chọn và chỉnh vào đây một điểm và chúng ta gõ lại, được chưa? Lúc này thì dùng phím Y ngắn chỉ đây lấy được màu, còn cái này thì của chúng ta là dùng phím gradient mà lấy lại này. Ví dụ trong trường hợp này đừng để nó trải dài ngang nhảy thì chúng ta sẽ chọn màu này, Y này, đậm này, chọn ở đây và chỉ lấy cái màu này rồi. Sau khi lấy màu xong thì chúng ta sẽ đổi phím G, thay đổi phím G ra một tí, G đây thì các bạn nhìn thấy khi tôi kéo như này thì các bạn có cảm giác là hai cái này nó liền thành một miếng này. Và sau khi đã liền thành miếng xong thì bạn chọn 1, chọn 2 cho tôi. Và lúc này thì chúng ta sẽ kéo ra cái phần vị trí tiếp theo này. Khi làm ấy mình phải cực kỳ chỉnh chu việc này. Nhìn chưa? Cái đường này là đường cắt của chúng ta này. Nhìn chưa? Tôi có thể lách ra ngoài cho bạn nhìn. Nhưng bình thường người ta làm người ta không bao giờ để cái viền trắng này đâu nhá, bởi vì cái nếp gốc của người ta, được chưa? Và cái này người ta sẽ có một cái chữ cho chúng ta đây. Được chưa? Chúng ta sẽ có chữ của chúng ta chọn vào đây và chúng ta sẽ có cái này. Chúng ta copy cái biểu tượng này đây. Và chúng ta ấn vào Ctrl G nhé. Các bạn nhìn này. Tôi sẽ chọn vào đây là 1 này, chọn vào đây là 2 này. Được chưa? Đấy nhé, chọn vào đây. Đấy, Ctrl G. Sau đó thì các bạn sẽ kéo đây cho tôi, cho lên trên tất cả và chúng ta xoay ngang này ra đúng chiều. Và xoay theo đúng chiều xong thì bạn sẽ lấy đây. Chọn 1, chọn 2, tích vào đây một điểm nữa thì chúng ta sẽ ấn vào. Được chưa? Đây là mặt bên của chúng ta đã được hoàn thiện này. Các bạn nhìn chưa? Với những đường biên như này thì các bạn có thể tạo ra những cái sự trang trí cho nó bằng rất nhiều cách để cho cái hộp thuốc của mình nó bắt mắt nhất có thể. Nhìn đi. Làm xong thì tổng quan còn lại là cái phần phía trên này của các bạn cũng phải vẽ theo kích thước và đánh toàn bộ kích thước này lại cho tôi. Ví dụ từ mặt trên, mặt dưới xuống là xong. Đó, có thể các bạn nhìn nhá. Với một cái giải pháp mà chúng ta làm ra thì ít nhất nó phải làm được như thế này. Mình có thể nếu bố cục hợp lý thì mình sẽ làm lại và làm cho nó kỹ hơn, làm cho nó tốt hơn để cho cái sản phẩm của chúng ta đẹp nhất có thể. Các bạn nhìn chưa? Với tiêu chí này các bạn có thể tạo ra các ngôi sao, tạo ra các biểu tượng tùy theo tính chất để nó phát sáng hay như thế nào đó tùy nhá. Vậy thì với cái bài như thế này thì các bạn sẽ phải tìm cho tôi tư liệu này, tìm hình ảnh này, sau đó bắt đầu làm, ngồi làm phải kỹ từ chữ đến, tại vì những cái chữ là Artiso như này thì nó chính là một cái dạng logo của sản phẩm, nên buộc là các bạn sẽ phải bỏ công sức ra để chúng ta thiết kế nha. Và bắt đầu chúng ta làm thôi nha.